cho chú dễ thương quá chú nói. Giới thiệu các bạn, đây là chú Dũng, quản lý khu di tích. Xin kính chào quý vị khán giả. Hôm nay Mẫn Hát có dịp trở lại Lăng Hoàng Gia tại thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang. Thì nơi bà Hoàng Thái Hậu Từ Vũ đã sinh ra và lớn lên tại đây. Trước khi mà ra Quế để trở thành Thái Hậu, là mẹ của vua Tự Đức nha các bạn. Đấy, thì hôm nay Mẫn Hát sẽ trở lại đây để tiếp tục review lăng mộ của ông Phạm Đăng Hưng. Mời các bạn theo dõi kênh mình nhé, đừng vội tắt. Thì ở đây là một cái di tích lịch sử văn hóa của Lăng Hoàng Gia, là một trong 3 di tích được xếp vào cấp quốc gia của thị xã Gò Công. Di tích lịch sử cũng gắn liền với sự phát triển của Gò Công, một vùng đất tiêu biểu cho phương danh địa linh nhân kiệt. Nơi đây cũng sản sinh bà Hoàng Thái Hậu Từ Vũ, một bậc mẫu nghi đức độ nổi tiếng cả nước ai cũng đều biết đến. Lăng Hoàng Gia còn mang một số kiến trúc mang dáng dốc cung đình Huế, ở cách bài trí điện thờ chạm gỗ bao la. Nhưng mà qua 2 thời kỳ chiến tranh thì cũng bị đổ nát rất nhiều. Chúng ta phục hồi thì cũng không nguyên vẹn di tích, nhưng đây cũng là một điều rất hiếm ở miền Nam Bộ. Đền thờ và khu lăng mộ được xây dựng 1826. Đây là nhà thờ ông Phạm Đăng Hưng, ngoại vua Từ Đức, cũng là thân sinh bà Hoàng Thái Hậu Từ Vũ. Đền thờ được xây dựng kiến trúc 3 gian 2 trái, gian chính giữa thờ ông Phạm Đăng Hưng. Bàn thờ trước là bài vị, bàn thờ sau là 3 chức sắc được ban tặng: văn đại học sĩ lễ bộ thượng thư Đức Quốc Công, gia minh tả đây là Phước An Hầu Phạm Đăng Long cha ông, đây là Vĩ Thánh Tử Phạm Đăng Tiên là ông cố ông, bên hữu Bình Thanh Bá Phạm Đăng Vinh ông nội ông, và bìa hết là Kim Sự Phủ Phạm Đăng Khoa là ông sơ của ông. Đây là ý nói lên 5 đời 5 thế hệ của dòng họ Phạm Đăng, một đại công thần lớn ở đất Gò Công dưới đời của Triều Nguyễn. Và 5 tấm liễn được treo, đây là công hầu bá tử Nam, thể hiện ngũ tước của các ông. 3 tấm liễn phía trước gian chính giữa chính là Phạm Phủ Từ, có nghĩa là từ đường của dòng họ Phạm. Đức Lưu Phương, một cái đền thờ nổi tiếng được thơm tho. Quan Thế Trạch là ân huệ cho dòng họ. Và trước cổng đền thờ có dựng cái tấm hoành phi lớn, đó là Chấn Gia Thanh, có nghĩa là cái đền thờ và cái khu lăng mộ chấn động từ phương xa, ai cũng biết đến. Thì ở trong đền thờ tôi cũng sơ lược ngắn gọn. Còn đây thì đường ra lăng mộ có cái giếng cổ, cái ý nghĩa cũng nói lên cái tên của bà Từ Vũ. Và lăng mộ thì cũng có 2 tấm văn bia, có một tấm rất là ly kỳ. Khách ba miền lúc chưa dịch bệnh, kể cả khách nước ngoài, không ngờ trở lại Gò Công. Thì ngày xưa là đất ở đây hàng trăm hecta luôn, có nghĩa là 2 dãy nhà nó nằm tại đây, nhà kho, nhà khách, nhà ngựa, tàu ngựa sẵn sàng để quế mấy cái vết đá ông hai bên đây. Hết đó là khoảng 20 ngôi mộ cổ luôn, mà 2 thời kỳ chiến tranh này đã sụp đổ. Thành ra cái diện tích đất vậy mới có cái giếng cổ này. Cái ý nghĩa cũng nói lên cái tên của bà Từ Vũ. Xin mời anh cháu mình đến gần ha. Thì giả nắp ra cho ông quay. Thôi cái giếng cũng nước cao quá ha chú. Để nghe thuyết minh cái giếng này. Tôi sẽ thuyết minh cái giếng này cho anh cháu mình cùng nghe. Dạ, con tên Mẫn chú cứ Mẫn. kêu con là Mẫn được rồi. Mẫn. Dạ. Thì cũng như xin nhắc lại là về cái diện tích đất như vậy, 2 dãy nhà nó nằm đây, cột kèo thì như vậy mới có cái giếng này. Ông Phạm Đăng Hưng đã sinh năm 1764, cha ông Phạm Đăng Hưng là ông Phạm Đăng Long, ông sinh năm 1730. Ngày xưa đó học sinh mới gọi ông là Kiến Hòa Thiên Sinh. Ông mới giỏi về nho học, tinh thông về phong thủy, về địa lý của những nhà cổ học. Ông thường đi khắp đó đây để tìm thể loại đất đẹp, mong con cháu là phát tích. Nhưng mà khi ông đến ngay Gò Rùa dòng Sơn Quy này, ông thấy thể loại đất là rất đẹp. Nhưng mà Gò Công thì gần biển mà nước mặn phèn chua, đào đâu ra cái giếng nước ngọt. Sau đó ông mới chi tìm ra cái mạch nước ngầm, ông mới quy tụ mồ mã 3 đời về định cư ở đây. Ông đã sanh ra ông Phạm Đăng Hưng, và ông Phạm Đăng Hưng đã sanh ra bà Từ Vũ. Thì đặc biệt là khi sanh bà Từ Vũ, có một cái vầng trăng sáng lò rọi chiếu ngay dòng Sơn Quy này, cái mạch nước giếng càng trở nên trong vắt ngọt liệm, trong khi những cái chỗ khác đều bị nước mặn xâm thực, cho nên ông bà mới đặt cho cháu là Hằng. Phạm Thị Hằng là bà Từ Vũ, còn trong gia phả người ta gọi là Hằng Nga. Dạ. Thì thật ra đây cũng là cái điều bí ẩn, chưa có lời giải. Đến năm 1913 thì cụ Nguyễn Liên Phong có viết về cuốn truyện bà Từ Vũ được xuất bản, có nói lên 2 câu thơ về cái giếng này, đó là lệ thủy trình tường thội, quy khâu dung phước cơ, có nghĩa là nước ngọt trổ điềm lành mà Gò Rùa dung đất phước.
cũng có nghĩa là đất địa linh, xanh đan kiệt. Khi xưa thì qua mùa nắng là ao làng 10 mét cũng cạn hết. Dân số ít xóm làng ở nơi đây cũng rất là ưu ái xà nhà cái giếng này. Bây giờ ai cũng có nước máy, nước cung tên. Nó tóm lại là cô gái Phạm Thị Hằng là bà Thị Vũ đã từng sinh hoạt cái giếng này, sau đó bà theo cha ra Quế. Chú làm ở đây lâu chưa chú? Wow. Chú làm vô 2011. 2011 là anh cái bia ha. Cái bia này quan trọng lắm, biết bao nhiêu ngàn khách mai miền đứng đây. Dạ. Đây cái tấm văn bia của ông Phạm Đăng Hưng mà tại sao có hình thánh giá và có chữ Pháp. Sau khi mà ông Phạm Đăng Hưng mất thì thi thể ông được đưa về Gò Công là an táng. Vua Tự Đức thập niên năm thứ 10 mới sai quân lập bia để ngợi ca về công đức của ông. Đây là tấm văn bia đá trắng cẩm thạch Quảng Nam, được dựng vào năm 1858 từ Quế chuyển về Gò Công. Nhưng mà khi thuyền di chuyển đến cửa Âu Cấp Vũng Tàu thì Pháp đã cướp lấy cái tấm văn bia này. Cái người mà lấy tấm văn bia này chính ngay là sĩ quan đại quý bạc bê của Pháp, y ta là Thiệu Lục Chiến, đánh thị đánh bộ. Ngay cái thời điểm đó thì hải quân của Pháp chiếm giữ các nơi đình chùa, những nơi dinh thự mà có liên quan đến triều Nguyễn. Đặc biệt là bạc bê chiếm lấy chùa Khải Tường, bây giờ là bảo tàng di tích chiến tranh thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi lấy được tấm văn bia thì y ta rất là thích thú đem về đặt ở nơi làm việc của y. Ông bạc bê cũng đâu ngờ rằng tượng đá lại có linh hồn, văn bia đều có số phận. Cái tấm văn bia nặng vài tấn này chở trên mình một lịch sử của một dòng họ, của một dân tộc mà sau này số mạng lại cấm tên mộ của bạc bê. Thì thật ra ngay cái thời điểm đó ông bạc bê cũng đang si mê một cái cô gái người bản xứ có cái tên gọi là nàng Hai Bánh Ngá. Giờ khắp cả nước ba miền mình hai chiếu tùng cả lương, nàng Hai Bánh Ngá là phải nữ là hay coi. Mặc dù cô hai không chịu nhưng mà quyết ép buộc phải làm vợ. Sau khi mình biết được chuyện đó thì nghĩa quân Trương Định mới thuyết phục cô hai nên tham gia nghĩa quân chống lại quân Pháp. Làm sao dùng mỹ nhân kế để dụ quan ba của Pháp ra khỏi đồn Chí Hòa thì quả nhiên cái chuyện tính toán của ông Trương Định rất là chính xác. Vào ngày 7 tháng 12 năm 1860, ông bạc bê đã mắc mưu nàng Hai Bánh Ngá ra khỏi đồn trú, không đem theo đến hầu và đã bị nghĩa quân Trương Định giết chết. Đây cũng là chiến công đầu tiên của ông Trương Công Định. Tôi xin nhắc cái mẫn là ông Trương Công Định là cháu rể của ông Phạm Đăng Hưng ở đây. Dạ. Sau khi chôn cất bạc bê thì bạn bè của y mới lấy tấm văn bia của ông Phạm Đăng Hưng này mới đục thành mộ bia, mới để cây thánh giá và những dòng chữ Pháp Siết là nơi an nghỉ, Pape Capitan là các bậc đại quý của Pháp, Infantry de Marine có nghĩa là đánh thị đánh bộ, Tue Đăng Amucat Le Set de Camber miền Bích Săng So Săng. Ông bạc bê đã bị giết trong một trận bị phục kích vào ngày 7 tháng 12 năm 1860. Cuối cùng là Somenier de Camarades, bạn bè của ông bạc bê mới cùng lập tấm văn bia này để làm kỷ niệm cho ông, mới đặt trước mộ của bạc bê ở đất Thánh Tây, quận Nhất và Đến Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Thì cái dòng thời gian trôi qua, người đời đã quên lãng nhiều năm nắng mưa, bia mới nằm trống rộng bên mộ của bạc bê. Đến tháng 5 năm 1983, khi mà Ủy ban nhân dân phố là quyết định đi dời nghĩa trang mà Đến Chi để thành lập công viên Lê Văn Tám. Sau khi công nhân đã san lấp mặt bằng, móc cốt bạc bê mới lộ ra tấm văn bia này. Người ta cũng đâu ngờ rằng đây là báu vật của nhà vua đã được ban tặng. Theo những nhà khoa học có nhìn kỹ những cái chữ Hán Nôm còn chi chít bên trong mới biết là vua Tự Đức làm cho ông ngoại, do ông Phan Thanh Giảng và ông Trương Quốc Dụng soạn, mới đưa về kho bảo tàng cách mạng Sài Gòn, và đến năm 1998 tấm văn bia mới được đưa về đây. Cho nên lấy số đòn 140 năm lưu lạc đầy thâm trầm, cuối cùng đất địa linh đã về bên mộ Đức Quốc không. Mình mà nói thì biết bao nhiêu ngàn khách ba miền đứng đây, lúc nào trở lại Gò Công có ngôi mộ độc đáo tấm văn bia ly kỳ. Còn cái lúc chưa dịch bệnh là đi cái công ty APK ở Sài Gòn, người Pháp hay chị ở đây, nhưng mà tôi nói người hướng dẫn dắt đi thôi, dù sao chiến tranh cũng đã đi qua, không né tấm văn bia đi. Dạ. Để người ta tham quan cho nó vui vẻ. Mình nhắc xin nói thêm cho các bạn biết là đây là ngôi mộ của Đức Quốc Công Phạm Đăng Hưng, là ông ngoại của vua Tự Đức nha các bạn. Mình sẽ review thật kỹ cho các bạn xem nha. Đây là xung quanh ngôi mộ nè, mình sẽ từ từ tiến vào. Dạ, con xin phép ngài Đức Quốc Công cho con quay phim lại. Cái này là không có trùng tu gì nha các bạn. Từ hồi xưa tới giờ, cách nay là mấy trăm năm tới nay là vẫn y nguyên như vậy, không có trùng tu nha các bạn. Đây chính giữa là mộ của ngài. Đây thì có một cái bức bình phong, có rồng nè, có một số con rồng nè.
Dưới đây thì có hổ. Đấy, các bạn thấy chưa? Mộ á, là cách đây hơn khoảng vài trăm năm trước rồi đấy, nằm ở Lăng Hoàng Gia, thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang. Thì có các bạn nào ở Tiền Giang á, thì mình nên hãnh diện nha. Ở Tiền Giang mình cũng có một số người đẹp, mà chẳng hạn như là Thái hậu Từ Vũ nè, là cũng là bậc mẫu nghi thiên hạ. Rồi tới đời Triều Nguyễn cuối cùng là ông vua Bảo Đại thì cũng có là bà Nam Phương Hoàng hậu, là có nghĩa đất Gò Công mình á, là có tới hai hoàng hậu luôn nha các bạn. Hai hoàng hậu nổi tiếng về người đẹp Tiền Giang. Xin chào các bạn, nếu các bạn thấy hay thì các bạn sẽ cho Mẫn KH một like hoặc là một lượt chia sẻ để Mẫn KH có thể động lực để làm thêm những clip tiếp theo. Và lời cuối cùng thì mình xin cảm ơn chú Dũng rất là nhiều.